Trong vũ trụ, liệu có tồn tại một thiên thể có thể lớn lên vô hạn không? Có thể có một ngôi sao đơn lẻ, thể tích to bằng cả dải ngân hà chăng? Thực ra, điều đó là không thể. Trái đất, hành tinh mà chúng ta đang sống và nhìn thấy rõ ràng nhất bằng mắt thường, vốn đã rất lớn trong cảm nhận của con người. Nhưng khi đem so với nhiều thiên thể khác trong vũ trụ, trái đất lại trở nên nhỏ bé vô cùng. Trong hệ mặt trời, Mộc Tinh là hành tinh lớn nhất, với bán kính gấp trái đất 11 lần và khối lượng nặng gấp 317 lần. Đây là một hành tinh khí khổng lồ, có thành phần gần giống với mặt trời. Tuy nhiên, do khối lượng không đủ lớn, nên lõi của nó chỉ có thể hình thành hydro kim loại lỏng dưới áp lực mạnh, chứ không thể tạo ra điều kiện cho phản ứng nhiệt hạch. Vậy Mộc Tinh phải lớn đến mức nào mới có thể trở thành một ngôi sao? Nếu liên tục thêm những mộc tinh khác vào nó, mật độ bên trong sẽ dần tăng cao, nhưng thể tích không phình to quá nhiều. Khi đạt tới khoảng 80 lần khối lượng mộc tinh, lõi của nó mới bắt đầu có thể diễn ra phản ứng nhiệt hạch một cách chập chờn, phát ra ánh sáng rất yếu. Lúc này, nó không được xem là một ngôi sao, mà trở thành một loại thiên thể trung gian giữa hành tinh và sao, gọi là sao lùn nâu. Chỉ khi tiếp tục bổ sung thêm khối lượng, đạt tới khoảng 100 lần mộc tinh, áp suất và nhiệt độ lõi mới đủ lớn để duy trì phản ứng nhiệt hạch ổn định. Lúc đó nó sẽ trở thành một ngôi sao thật sự, loại nhỏ nhất trong số các sao, gọi là sao lùn đỏ. Đây cũng chính là loại sao phổ biến nhất trong vũ trụ. Nếu thêm vào một ngôi sao lùn đỏ khoảng 900 khối lượng mộc tinh nữa, ta sẽ có một ngôi sao cỡ như mặt trời. Với những ngôi sao như vậy, chỉ cần kích thước thay đổi một chút thôi cũng khiến độ sáng khác biệt rất lớn. Chẳng hạn sao Vega, một trong những ngôi sao sáng nhất trên bầu trời đêm, có đường kính chỉ gấp đôi mặt trời, nhưng độ sáng mạnh gấp 40 lần và nhiệt độ bề mặt lên đến 10.000 độ C. Dẫu vậy, Vega cũng chưa phải giới hạn cuối cùng. Ngôi sao nặng nhất mà con người từng biết đến là R136A1, có đường kính gấp 30 lần mặt trời, khối lượng gấp 315 lần và độ sáng vượt quá 9 triệu lần. Về lý thuyết, một ngôi sao bình thường không thể lớn hơn R136A1, bởi nếu khối lượng vượt quá mức này, phản ứng hạt nhân bên trong trở nên quá dữ dội, tạo ra áp lực bức xạ vượt xa lực hấp dẫn, khiến ngôi sao tự đẩy vật chất ra ngoài và cuối cùng phát nổ. Đây được gọi là giới hạn Eddington. Thực tế, R136A1 cũng đang liên tục phóng vật chất ra ngoài với tốc độ khổng lồ, mỗi giây mất đi hàng trăm triệu tấn. Tuy nhiên, những ngôi sao đang ở giai đoạn tàn lụi lại có thể vượt qua giới hạn đó. Khoảng 5 đến 7,5 tỷ năm nữa, nhiên liệu hạt nhân trong lõi mặt trời sẽ cạn kiệt. Khi đó, nó sẽ biến thành một ngôi sao khổng lồ đỏ, đường kính phình to gấp 256 lần hiện tại. Nếu quan sát từ toàn bộ hệ mặt trời, bây giờ thể tích của mặt trời chỉ chiếm một phần nhỏ, nhưng khi nó nở rộng thành sao khổng lồ đỏ, kích thước đủ lớn để nuốt chửng cả trái đất, nơi mà chúng ta đang sinh sống. Nếu một ngôi sao ban đầu có khối lượng lớn hơn mặt trời nhiều lần, thì sau quá trình tiến hóa, nó có thể biến thành một siêu sao khổng lồ. Hiện nay, ngôi sao siêu khổng lồ lớn nhất mà con người quan sát được là Stephenson 218. Bán kính của nó gấp 2.150 lần mặt trời, độ sáng mạnh hơn 430.000 lần và kích thước có thể bao trùm toàn bộ quỹ đạo sao Thổ. Để ánh sáng đi hết một vòng quanh bề mặt của nó, phải mất tới 9 giờ đồng hồ, trong khi chỉ mất 14,5 giây để ánh sáng đi hết một vòng quanh mặt trời. Tuy nhiên, ngay cả những siêu sao khổng lồ cũng không thể lớn vô hạn. Chúng vẫn chịu sự ràng buộc của các định luật vật lý cơ bản. Nếu vượt quá một giới hạn nhất định, chúng sẽ sụp đổ hoặc phát nổ. Nhưng có một loại thiên thể lại có khả năng không ngừng phát triển mãi mãi, đó chính là hố đen. Trong số đó, Ton 618 là hố đen lớn nhất mà loài người từng quan sát được. Bên trong nó, không gian đủ lớn để chứa 11 hệ mặt trời đặt cạnh nhau. Một ngày nào đó, toàn bộ vật chất trong vũ trụ có thể sẽ bị hút vào một hố đen khổng lồ duy nhất, biến nó thành ngôi sao lớn nhất còn lại trong vũ trụ. Thực tế, mỗi nguyên tử trong cơ thể chúng ta đều bắt nguồn từ một ngôi sao đã từng phát nổ. Nguyên tử tạo nên bàn tay trái của bạn có thể đến từ một ngôi sao khác với nguyên tử tạo nên bàn tay phải. Vì vậy, theo đúng nghĩa đen mà nói, bạn từng là một phần của những vì sao trong mắt người khác.